Em Linh xin chào tất cả mọi người. Chúc mọi người giữa tuần ngập tràn niềm vui và may mắn. Không biết anh chị em có giống em Linh không? Đi đâu ăn được món gì ngon là muốn về nhà và bếp nấu cho gia đình mình cùng ăn. Hôm vừa rồi, em Linh được người quen cho ăn thử món chân giò nấu phá lấu, một món ăn rất là ngon và đặc biệt bền vững với thời gian, không bị lỗi thời. Hôm nay em Linh sẽ nấu cho gia đình món ăn này. Mời mọi người vào bếp cùng với em Linh nha. Món phá lấu này thì em Linh sẽ làm bằng giò heo. Giò heo ở đây thì em Linh đã mua 1 kg giò heo nha. Giò thì người ta đã chặt sẵn ra như vậy cho em Linh rồi. Bây giờ thì em Linh sẽ đem đi ngâm. Em Linh cho giò heo vào. Sau đó em Linh đổ nước ngập giò. Cho vào nước 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh bột năng để mình ngâm loại bỏ hết các chất xơ ở trong thịt heo. Khi ăn chân giò của mình nó sẽ không bị khô. Mình dùng tay trộn đều. Chân giò này thì em Linh mua nguyên cái xong về chặt ra nha. Mình lựa khoảng tầm 1 kg là được. Còn nếu như mà mọi người thích á, thì nhiều chợ họ sẽ chặt sẵn chân giò ra để cho mình thích lựa khúc nào thì mình lựa. Rồi em Linh sẽ để đây và ngâm nửa tiếng. Ở đây thì em Linh sẽ có một ít gia vị để làm phá lấu. Ở clip làm phá lấu Tiều Châu, các cái nguyên liệu có vẻ hơi khó tìm. Thì hôm nay em Linh sẽ giới thiệu một cái số nguyên liệu dễ tìm mà nhà nào cũng có. Ở đây mình sẽ có 1 muỗng cà phê mạch nha. Nếu như mình không có mạch nha thì mình có thể xài qua mật ong. 20g đường phèn, 2 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê tương cà, 1 củ tỏi cô đơn, 4 tép hành củ và 5g riềng. Riềng ở đây mình chỉ dùng tí xíu thôi ha. Phần hành và phần tỏi này thì mình sẽ đem chiên vàng. Trong cái món phá lấu Tiều Châu này thì không thể nào mà thiếu riềng nha. 1 muỗng canh nước tương, nửa muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Mình cho ít bột ngũ vị hương thôi, nếu mà mình cho nhiều quá nó sẽ hơi đắng của bột ngũ vị hương. Và nửa muỗng cà phê bột nêm. Gần này thì mình sẽ để dành tí nữa mình trần với lại chân giò để khử mùi. Nguyên liệu thì rất là dễ tìm mà hầu như nhà nào thì cũng có các cái nguyên liệu như thế này. Chân giò sau khi ngâm nửa tiếng nó đã ra bớt chất xơ rồi thì mình đem đi rửa sạch để trần. Chân giò của mình đã được rửa sạch rồi thì bây giờ mình đem đi trần sơ luôn. Cho vào chảo 2 lít nước. 1 muỗng cà phê muối và 3 lát gừng. Mình bật lửa, cho chân giò vào. Mình sẽ cho lúc nước chưa sôi nha. Khi nước đã sôi rồi thì mình sẽ để sôi 1 đến 2 phút. Sau đó thì mình vớt bọt ha, mình cứ vớt được bọt thì mình vớt thôi. Sau 2 phút thì mình tắt bếp. Mình sẽ vớt chân giò qua thau nước lạnh để cho cái phần da của mình nó được ngon hơn. Mình sẽ ngâm trong thau nước đá. Ngâm cho nguội thì mình sẽ đem đi rửa luôn. Sau khi nguội thì mình đem rửa sạch luôn. Mình bắt chảo nhỏ để phi hành và tỏi. Cho vào đây 1 miếng dầu ăn. Mình sẽ chiên vàng hành với tỏi. Riêng thì mình sẽ không chiên ha. Vàng thơm như thế này là được rồi nha mọi người. Thì mình tắt bếp và gắp ra dĩa luôn. Sau đó thì mình sẽ cho nồi lên bếp. Mình sẽ cho 20g đường phèn vào nồi và bật bếp để thắng nước màu. Khi mà đường đã sủi bọt lên như thế này rồi thì mình sẽ cho vào đây 1,2 lít nước. Sau khi cho nước thì mình sẽ cho hành phi, tỏi phi và riềng vào. Hồi nãy em Linh quên giới thiệu, em Linh sẽ cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê xì dầu đặc biệt. Ở đây mình sẽ cho 1 muỗng cà phê. Em Linh dùng xì dầu đặc biệt để tăng thêm màu sắc cho món ăn. Nếu mọi người không có xì dầu đặc biệt thì cũng không cần. Bây giờ thì mình sẽ cho gia vị vào luôn. 1 muỗng canh nước tương, 2 muỗng canh dầu hào. Một muỗng cà phê tương cà. Nửa muỗng cà phê bột nêm. Nửa muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Mạch nha thì lát tí xíu nữa nước nóng lên rồi thì mình sẽ cho sau. Nước hơi nóng rồi mình cho mạch nha vào. 1 muỗng cà phê mạch nha. Cho mạch nha để cho cái phần chân giò nhìn nó bắt mắt và bóng đẹp hơn. Bây giờ thì mình sẽ cho chân giò vào. Sau khi cho chân giò thì mình sẽ nấu sôi lên. Nước sôi thì mình sẽ vớt bọt luôn. Sau khi mình vớt bọt thì mình sẽ đậy nắp lại và hầm 15 phút với lửa trung bình thấp. Sau 15 phút thì mình vẫn sẽ vớt bọt và vớt cái mỡ bớt ra. Rồi mình sẽ tiếp tục mở lửa nhỏ và nấu thêm 30 phút nữa.
Hầm phá lấu này thì mất khoảng 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi tùy lửa nhà mình, với lại nếu như mà mình đậy nắp lại á, thì chân giò của mình nó sẽ nhanh mềm hơn, nhưng bù lại á, nước của mình sẽ lau sắc xuống. Còn nếu như mà mình mở nắp á, thì chân giò nó sẽ lau mềm nhưng mà nước thì nhanh rút xuống hơn. Phá lấu chân giò của mình đã được rồi, mình tắt bếp luôn. Rất ngon nha mọi người. Chân giò vừa mềm tới, không còn vị ngán của thịt chân giò nữa. Với món phá lấu chân giò này thì ăn với cơm trắng hoặc bánh mì đều rất là ngon. Cách làm thì đơn giản. Mọi người vào bếp thử ngay nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video và nhớ đăng ký kênh, nhấn chuông thông báo để xem thêm nhiều món ngon hấp dẫn nữa nhé.